Xin chào mọi người, thì trong video ngày hôm nay tôi muốn gửi đến mọi người một hình ảnh giản dị và quen thuộc đối với những ai đã và đang sinh sống tại Sài Gòn hoặc những ở thành phố lớn khác. Đó là cuộc sống mưu sinh của những người buôn bán ngoài lề phố, đặc biệt là hình ảnh của những chiếc gánh hàng rong. Bây giờ mời mọi người hãy theo chân tôi. Sài Gòn, hòn ngọc Viễn Đông với hơn 300 năm hình thành và phát triển thì cũng là từng ấy thời gian mà cái gánh hàng rong cũng hình thành cùng với quá trình phát triển hội nhập của Sài Gòn ngày nay. Ngày nay, hòn ngọc Viễn Đông đã bị lu mờ, tuy nhiên gánh hàng rong đã đi vào ký ức của biết bao thế hệ người dân sống ở Sài Gòn, đã nuôi lớn biết bao nhiêu tâm hồn, và gánh hàng rong đó đã tạo nên cái chất riêng của Sài Gòn mà ai đi xa rồi cũng phải nhớ. Theo tôi nghĩ, dường như những ai đã từng sống ở đất Sài Gòn, từng hít thở bầu không khí ở nơi đây dù cả cuộc đời hay chỉ những phút giây ngắn ngủi, cũng đều khó quên đi những tiếng rao quen thuộc của những người bán hàng rong. Đó là một món ăn tinh thần đặc biệt của người dân Sài Gòn nói riêng và của cả nước Việt Nam nói chung. Tiếng rao đó nó không mùi, không vị nhưng đủ đọng lại trong thính giác của người nghe, để rồi người ta phải nhớ lại, suy ngẫm và bồi hồi. Đặc biệt là những lúc mà ta xa Sài Gòn. Người ta nói tiếng rao của người gánh hàng rong là đặc sản của hồn Việt, quả là không sai. Ngày nay chúng ta đang sống trong một xã hội với sự phát triển vượt bậc về khoa học kỹ thuật. Chỉ cần một cú click chuột là bạn có thể vào một trang thương mại điện tử với đầy đủ các mặt hàng mà bạn muốn mua. Tuy nhiên, để tìm lại được cái không khí đáng yêu, gần gũi và giản dị của gánh hàng rong thì không có bất kỳ trang thương mại nào có thể tạo ra được. Thật đau xót và mỉa mai thay khi một trí thức được đào tạo bài bản chuyên nghiệp lại sử dụng những ngôn từ không thích hợp khi mô tả về người bán hàng rong đang khó khăn trong thời buổi Covid. Anh ta nói rằng người bán hàng rong là sống ký sinh trùng trên từng con phố. Lời nhận xét vô hồn vô cảm đó đã làm cho cả xã hội phải giật mình, phải bàng hoàng. Bản thân tôi cũng hết sức bất bình khi nghe lời nhận xét vô cảm đó. Tuy nhiên, người phát ngôn cũng đã xin lỗi, và người bán hàng rong vẫn vui vẻ, vẫn lạc quan, và những gánh hàng rong vẫn sáng đèn. Và tôi tin rằng những người gánh hàng rong đủ lòng rộng lượng và bao dung để tha thứ cho những ai lầm lỗi. Lấy một cái lút này là có bán đâu. Lấy một cái lút này thôi. Không bán anh ơi. Thấy chưa? Em bán nguyên cây không? Đó, bán xong rồi cái cây nó không có bán được cho người ta đó. Cây là bao nhiêu ạ? Cây xị. Giờ thì thành cây mới rồi là như thế. Quay trở lại câu chuyện về gánh hàng rong, tiếng rao của người gánh hàng rong như một thói quen định hình của người Sài Gòn. Thì bình minh khi còn nhấp nhón thì từng cái gánh hàng rong, từng xe hàng rong đã rong ruổi khắp từng con phố ngõ hẻm. Và đến khi mà màn đêm buông xuống, trên trời lung linh những vì sao, thì những gánh hàng rong mới quay trở về để nghỉ ngơi. Mặc định đối với những người gánh hàng rong, đó là một cuộc sống mưu sinh trường kỳ và cam khổ. Mãi khi bầu trời lung linh những vì sao, họ lại tất bật trở về. Đó như là một vòng tròn lẩn quẩn cho một cuộc đời. Nhưng với nhiều người, đặc biệt là những đứa trẻ, tiếng rao ấy gắn liền với sự cồn cào khi bụng đói. Và tôi cũng đã từng phải ăn rất nhiều thức ăn từ những người gánh hàng rong. Những buổi sáng đi làm, tôi phải lót đầy dạ dày bằng những thức ăn nhanh của những người gánh hàng rong, cho nên tôi không thể nào quên đi tiếng rao của họ. Những người bán hàng rong với những mảnh đời không ai giống ai. Có những người đã sinh ra đã chịu thiệt thòi hơn những người khác. Có người đã mồ côi cha mẹ, không nơi nương tựa.
Họ là những người không có gì, không có mặt bằng, không có vốn, không có đồng lương ổn định. Cuộc sống của họ là những chuỗi ngày vất vả và cực khổ. Đó là những gì nó đeo bám những người bán hàng rong. Và đau khổ hơn, có khi những người bán hàng rong từng gặp phải những bệnh hiểm nghèo hoặc những cái tai nạn lao động, có khi họ mất đi bàn tay, đôi chân. Chính vì thế gánh hàng rong là kế sinh nhai để nuôi sống bản thân họ, hoặc có khi gánh hàng rong là phương tiện để nuôi sống cả một gia đình. Biết đâu phía sau những đồng tiền lời ít ỏi của những người bán hàng rong lại là phần tiền để dành mua hộp sữa, mua quyển sách cho những trẻ em thơ với những khát khao đến trường. Và biết đâu phía sau những gánh hàng rong, những xe hàng rong hàng ngày rong ruổi trên những đường phố, bất kể nắng hay mưa, lại là ước mơ của biết bao nhiêu đứa trẻ với mong muốn ngày mai tươi sáng hơn. Và tất nhiên rằng không phải người bán hàng rong nào cũng có hoàn cảnh khó khăn. Bạn hoặc tôi có thể đã từng được nghe kể một người nào đó, họ có cuộc sống từ cực khổ đi lên khá giả, tuy nhiên họ vẫn giữ cho mình cái nghề bán hàng rong hay bán hàng dạo. Cho dù con cháu họ có khuyên là nghỉ để an hưởng tuổi già, tuy nhiên họ vẫn đeo giữ cái công việc hàng ngày của mình, đó là rong ruổi trên từng con phố để bán những món hàng mà mình yêu thích cho những người khách quen thuộc. Có lẽ đối với họ, lao động là vinh quang, và tôi tin rằng cái nghề bán hàng rong nó đã thấm vào trong xương tủy của họ. Và khi tôi tìm hiểu về cái nghề bán hàng rong này, tôi hỏi họ tại sao chú hoặc bác không nghỉ đi để an hưởng tuổi già. Họ trả lời một cách giản dị và thân yêu rằng nếu như nghỉ ngơi, không có gì làm thì cảm thấy khó chịu, tay chân ngứa ngáy, nghỉ được vài ngày là lại xách đồ đi bán ngay. Đó là một câu trả lời hết sức dễ mến mà tôi từng được nghe. Ngày nay, đôi quăng gánh hàng rong với hai thúng gánh hai bên đã không còn xuất hiện nhiều trên đường phố Sài Gòn, bởi vì với nhu cầu bán được nhiều hàng hóa hơn, bán cho nhiều người và bán trong thời gian lâu dài, thì những chiếc quăng gánh được thay thế bằng những chiếc xe ba gác máy, những chiếc xe đẩy hoặc là những chiếc xe Honda bán hàng lưu động. Tuy nhiên, sự phát triển của những người bán hàng rong và những phương tiện phục vụ cho công việc bán hàng rong hàng ngày của họ cũng được cải tiến. Điều đó đã đem lại không ít phiền toái trong quá trình tham gia giao thông ở những thành phố lớn như Sài Gòn. Trong video này, tôi không cổ vũ cho những người bán hàng rong, mà tôi chỉ muốn mang đến cho mọi người có cái nhìn thiện cảm hơn đối với những mảnh đời mưu sinh bằng chính sức lao động của mình. Nhiều người lầm tưởng rằng công việc bán hàng rong rất là dễ dàng. Tuy nhiên khi bước vào thực tế, người ta mới ngỡ ngàng bán hàng rong là sự kết hợp giữa nghệ thuật kinh doanh và nghệ thuật trưng bày. Và người bán hàng rong cũng cần phải có những kinh nghiệm. Và bởi vì quá trình bán hàng rong, họ phải biết lựa chọn địa điểm phù hợp để đứng bán, hoặc những tuyến đường phù hợp với những sản phẩm mà mình bán ra. Và người bán hàng rong cũng là một chuyên gia tâm lý. Chẳng hạn như một người bán đồ chơi cho trẻ em, họ phải biết níu kéo trẻ em bằng những hình ảnh bắt mắt. Ngoài ra, người bán hàng rong cũng là những nhà marketing thuộc hàng giám đốc và trưởng phòng. Tôi nói đơn giản, trên đường phố hàng ngày mọi người đi có thể nhìn thấy những cái biển quảng cáo, chẳng hạn như là cam sành nửa ký 20.000, bao ngon. Chỉ thế thôi đã đầy đủ thông điệp về sản phẩm, về nguồn gốc, về giá cả, về cam kết chất lượng sản phẩm, chỉ vỏn vẹn trong vài câu chữ. Và người bán hàng rong có một nét nổi bật, đó là họ rao hàng chuyên nghiệp còn hơn cả MC ở truyền hình. Những giai điệu rao hàng dường như nó quá đỗi quen thuộc đối với những ai đã và đang sinh sống ở Sài Gòn, và họ đã biến tấu những lời rao của họ trở nên vui tính. Và nhiều người cảm thấy thú vị và cảm thấy tò mò, phải ngoái cổ lại khi nghe tiếng rao như vậy. Bởi vì họ phải thay đổi cách rao để không tạo sự nhàm chán và ức chế, mà còn cho họ sự tò mò, vui vẻ. Đúng là một nghệ thuật. Xét về khía cạnh kinh tế thì gánh hàng rong đã góp phần phân phối hàng hóa ra thị trường một cách rộng rãi. Cuộc tranh luận về công và tội, yêu và ghét của gánh hàng rong
vẫn chưa có hồi kết. Thế nhưng những gánh hàng rong vẫn góp phần chắp cánh cho những ước mơ cuộc đời, giúp cho những gia đình vượt qua những khó khăn, vất vả trong cuộc sống. Và tôi chắc chắn trong cuộc đời của mỗi người, những người đã qua đi, những người ở hiện tại và những người ở tương lai, rồi sẽ có một lần trong đời mình sẽ chạm vào gánh hàng rong hoặc là ăn những thức ăn từ gánh hàng rong đó. Có khi những người trưởng thành, những người thành đạt, danh vọng trong cuộc sống lại lớn lên từ những gánh hàng rong, bởi vì tôi biết được rằng không ít những nhà tỷ phú, triệu phú hoặc những chính trị gia nổi tiếng trên thế giới cũng từng xuất thân từ những gánh hàng rong đơn giản như vậy. Mặc cho dòng thời gian thay đổi, mặc cho sự phát triển hiện đại của xã hội, gánh hàng rong vẫn bền bỉ, trung thành và che chở chắp cánh cho những ước mơ vì một ngày mai tươi sáng hơn. Và trong tương lai, tôi hy vọng rằng những gánh hàng rong này sẽ được mọi người trân trọng, có cái nhìn bao dung rộng lượng hơn nữa. Và trong khuôn khổ video này, tôi không có nhiều thời gian để gửi đến mọi người những câu chuyện về những gánh hàng rong. Tôi xin tạm dừng video này tại đây. Chúc mọi người có những phút giây thư giãn thật là thoải mái. Mọi người vui lòng đăng ký kênh, like và share video. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Xin cảm ơn.